Có bao giờ các bạn thấy ai đó nói chuyện chỉ toàn là câu hỏi không ạ? Vâng, trên thực tế thì trong bất kỳ một cuộc trò chuyện nào thì cũng có đến gần 70% câu giao tiếp là một câu nghi vấn. Ví dụ như là cái gì, ở đâu, bao nhiêu, bao giờ, như thế nào. Đấy, không những chúng ta hỏi người đối diện hay là hỏi người xung quanh, mà ngay cả khi chúng ta nói về một sự việc nào đó trong quá khứ hay trong tương lai thì chúng ta cũng có kèm luôn cả câu hỏi trong đấy. Ví dụ như là bạn đang nói chuyện với mẹ nhưng mà lại mô tả rằng là hôm qua bố có hỏi con là cuối tuần này chúng ta có thể thu xếp thời gian để đi xem phim được không? Đấy, các bạn cứ để ý mà xem. Nhiều khi trong một cuộc trò chuyện ấy, thì cái số lượng câu hỏi nó còn nhiều hơn cả cái số lượng câu trả lời. Xin chào các bạn, tôi là Khuôn Nguyễn. Chủ đề đặt câu hỏi là một trong những chủ đề quan trọng nhất đối với người bắt đầu học một ngôn ngữ mới. Cho nên tôi đã cố tình đưa chủ đề này vào trong series 7 ngày phá bằng tiếng Tây Ban Nha để giúp cho các bạn có thể nắm được ngay cách hỏi trong ngày thứ tư này. Và trong vài phút tới đây thôi là các bạn có thể học ngay cách hỏi và trả lời các thông tin cơ bản. Để thông qua đó các bạn có thể biết cách hỏi chuyện luôn ngay trong cuộc hội thoại đầu tiên với người mới quen. Và bây giờ chúng ta bắt đầu luôn nhé. 12 từ nghi vấn và ví dụ. Cái gì? ¿Qué? ¿Qué? Bạn học gì? ¿Qué estudias? ¿Qué estudias? ¿Qué estudias? Ai? ¿Quién? ¿Quién? Ai là thầy của bạn? ¿Quién es tu profesor? ¿Quién es tu profesor? ¿Quién es tu profesor? Ở đâu? ¿Dónde? ¿Dónde? Bạn sống ở đâu? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? Khi nào? ¿Cuándo? ¿Cuándo? Lớp học khi nào? ¿Cuándo es la clase? ¿Cuándo es la clase? ¿Cuándo es la clase? Như thế nào? ¿Cómo? ¿Cómo? Bạn tên là gì? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Cái nào? ¿Cuál? ¿Cuál? Bạn thích trà hay cà phê? ¿Cuál prefieres? ¿Té o café? ¿Cuál prefieres? ¿Té o café? ¿Cuál prefieres? ¿Té o café? Bao nhiêu? ¿Cuánto? ¿Cuánto? Bao nhiêu tiền? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? Tại sao? ¿Por qué? ¿Por qué? Tại sao bạn đến muộn? ¿Por qué llegas tarde? ¿Por qué llegas tarde? ¿Por qué llegas tarde? Để làm gì? ¿Para qué? ¿Para qué? Bạn học tiếng Tây Ban Nha để làm gì? ¿Para qué estudias español? ¿Para qué estudias español? ¿Para qué estudias español? Về cái gì? ¿De qué? ¿De qué? Bạn nói về cái gì? ¿De qué hablas? ¿De qué hablas? ¿De qué hablas? Với ai? ¿Con quién? ¿Con quién? Bạn đang nói chuyện với ai? ¿Con quién hablas? ¿Con quién hablas? ¿Con quién hablas? Của ai? ¿De quién? ¿De quién? Cuốn sách này của ai? ¿De quién es este libro?
¿De quién es este libro? ¿De quién es este libro? Các bạn vừa học xong 12 từ cơ bản dùng để hỏi trong các câu nghi vấn. Đây là những từ được tôi lựa chọn riêng cho nội dung của hành trình 7 ngày phá băng thôi. Chứ còn thực tế thì ở trong kiến thức của trình độ A1 và A2 ấy, thì các bạn sẽ học khoảng tầm hơn 20 từ ở thể nghi vấn cơ. Nhưng mà nếu mà tôi nhồi nhét hết vào trong video này thì chỉ sợ các bạn bị quá tải và các bạn không thể phá băng được hết đấy. Đấy. Học ngôn ngữ là mình phải có thời gian để ngấm. Các bạn không thể học dồn như kiểu là các môn khoa học tự nhiên được đâu. Tuy nhiên là tôi tin rằng với cách dạy của tôi thì các bạn có thể nắm bắt được kiến thức một cách nhanh nhất. Các bạn cứ yên tâm mà học nhé. Và bây giờ tôi sẽ mô phỏng lại một đoạn hội thoại để cho các bạn xem và hình dung được rõ là cách ứng dụng các cái từ nghi vấn đó như thế nào cho thật tự nhiên nhé. Hola, ¿cómo te llamas? Me llamo Ana. ¿Y tú? Soy Min, mucho gusto. ¿De dónde eres, Min? Soy de Vietnam, pero estoy aquí de vacaciones. ¡Qué bien! ¿Dónde estás alojado? En un hotel cerca del centro, junto a la plaza. ¿Qué te gusta hacer cuando viajas? Me gusta conocer gente nueva y probar comida local. ¿Cuándo vuelves a Vietnam? La próxima semana, pero quiero regresar pronto. ¿Por qué te gusta este país? Porque la gente es amable y el café es increíble. Các bạn thấy đấy, với cách sử dụng các từ nghi vấn, các bạn đã có thể đặt câu hỏi ngay trong một cuộc hội thoại và làm cho cuộc hội thoại đó trở nên phong phú hơn rất là nhiều. Và điều quan trọng nhất đấy là thông qua các câu hỏi đó thì chúng ta có thể truy vấn được nhiều thông tin hơn. Mà mục đích chính của việc học ngoại ngữ là gì ạ? Chính là để biết được nhiều thông tin hơn, và ngôn ngữ chính là công cụ để giúp cho con người giao tiếp và truy vấn thông tin. Giờ thì đến lượt các bạn nhé. Chúng ta chuyển sang phần đố vui để các bạn có thể tự tìm hiểu và nhớ từ trong bài học ngày hôm nay nhé. Chúng ta có hai câu rất là đơn giản thôi. ¿Por qué estudias español? Và ¿para qué estudias español? Đó. Thì trong hai câu này thì câu nào là đúng á? Và vì sao đúng? Thì các bạn hãy bình luận câu trả lời của mình ở phía bên dưới video này nhé. Còn câu trả lời chính xác của tôi thì sẽ được giải đáp trong video thứ 7 của series này. Và như vậy là hôm nay chúng ta đã học xong cách đặt câu hỏi và trả lời các thông tin cơ bản. Đây là kỹ năng nền tảng để bắt đầu giao tiếp thật sự bằng tiếng Tây Ban Nha. Các bạn nhớ tua đi tua lại video này để tập đọc theo lời dẫn nhé. Mới đầu thì có thể thấy nhanh vì chưa bắt kịp đâu, bởi vì mình chưa nhớ từ. Nhưng mà đừng có lo, tiếng Tây Ban Nha rất là dễ đọc, các bạn đừng lo. Chỉ cần các bạn đọc to lên, lặp đi lặp lại nhiều lần, và chỉ trong một thời gian ngắn thôi là các bạn đã sẽ có thể bắt kịp tốc độ. Và dần dần thì bắt đầu phát âm được đúng ngữ điệu của người Tây Ban Nha. Yên tâm đi, không sợ đâu. Điều quan trọng nhất là trong giai đoạn đầu ấy thì mình phải kiên trì một chút thôi. Các bạn cố gắng nhé, đừng nản nhé. Trong video ngày 5 thì chúng ta sẽ học cách nói về thời gian và lịch sinh hoạt. Và đây cũng là một chủ đề rất là thú vị và cực kỳ quan trọng trong giai đoạn đầu bắt đầu học một ngôn ngữ mới. Và các bạn có thể xem luôn video tiếp theo tại đây nhé. Và nếu các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên bấm like, bình luận thật nhiều vào và chia sẻ đến những người bạn cùng học tiếng Tây Ban Nha nhé. Tôi là Quân Nguyễn và hẹn gặp lại các bạn trong video ngày mai. Hasta mañana.